Phong cách giản dị nhưng rất cuốn hút của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã làm dậy sóng cộng đồng, mà có những ngôi sao nổi tiếng khiến người khác chú ý bởi trang phục đắt đỏ, những bộ đồ lộng lẫy hay phong cách hào nhoáng đầy khoảng cách. Nhưng cũng có những người chỉ cần xuất hiện với quần áo đơn giản, mái tóc tự nhiên và một nụ cười nhẹ cũng đủ khiến cả cộng đồng mạng dậy sóng. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là những người như vậy. Điều đặc biệt nhất ở họ không nằm ở sự phô trương mà nằm ở cảm giác gần gũi nhưng vẫn cực kỳ cuốn hút, và cũng chính sự giản dị ấy đã khiến hàng triệu người yêu mến họ nhiều hơn theo thời gian. Mọi chuyện bắt đầu từ những hình ảnh đời thường được lan truyền trên mạng xã hội, không phải thảm đỏ lớn, cũng không phải những bộ ảnh thời trang cầu kỳ, mà chỉ là những khoảnh khắc rất bình thường như đi dạo, xuất hiện ở sân bay hay tham gia một buổi ghi hình đơn giản. Nhưng điều khiến cộng đồng mạng bất ngờ chính là dù ăn mặc vô cùng giản dị, cả Hứa Khải lẫn Đàm Tùng Vận vẫn nổi bật giữa đám đông theo cách rất riêng. Trong những bức ảnh lan truyền mạnh nhất, Hứa Khải mặc áo khoác tối màu đơn giản kết hợp quần jean và giày thể thao trắng, không có phụ kiện cầu kỳ, cũng không cố tạo dáng trước ống kính, nhưng chính sự thoải mái ấy lại khiến anh trông vô cùng cuốn hút. Gương mặt sắc nét, mái tóc hơi rối tự nhiên cùng ánh mắt bình tĩnh tạo nên khí chất rất điện ảnh. Nhiều người nói rằng Hứa Khải có kiểu ngoại hình càng đơn giản lại càng nổi bật. Anh không cần quá nhiều thứ để thu hút ánh nhìn, bởi khí chất của anh vốn đã đủ mạnh. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại mang đến cảm giác hoàn toàn khác. Cô thường xuất hiện với trang phục trẻ trung, màu sắc nhẹ nhàng và kiểu tóc đơn giản. Có những ngày cô chỉ mặc áo len rộng cùng quần jean, nhưng khi đứng giữa đám đông vẫn khiến mọi người chú ý ngay lập tức. Điều đặc biệt nhất ở cô chính là nguồn năng lượng rất dễ chịu, nụ cười trong trẻo cùng ánh mắt dịu dàng khiến người khác cảm thấy gần gũi ngay từ cái nhìn đầu tiên. Cộng đồng mạng bắt đầu bàn tán nhiều hơn khi những hình ảnh hai người cùng xuất hiện trong trang phục đời thường được lan truyền, không phải đồ đôi rõ ràng, cũng không có phong cách quá giống nhau, nhưng giữa họ luôn tồn tại một cảm giác hài hòa rất lạ. Hứa Khải mang vẻ điềm tĩnh và trưởng thành, còn Đàm Tùng Vận lại giống như ánh nắng nhẹ khiến mọi thứ trở nên mềm mại hơn. Khi đứng cạnh nhau, cả hai tạo nên một khung cảnh vừa tự nhiên vừa đầy sức hút. Một trong những lần gây bão lớn nhất chính là khi hai người xuất hiện tại sân bay với trang phục vô cùng đơn giản. Hứa Khải mặc áo hoodie đen cùng mũ lưỡi chai, còn Đàm Tùng Vận mặc áo khoác xanh nhạt rộng rãi. Không ai cố tình nổi bật, nhưng hình ảnh ấy lại nhanh chóng xuất hiện khắp mạng xã hội. Nhiều fan nói rằng cảm giác họ mang lại giống như một cặp đôi bước ra từ phim thanh xuân, không hào nhoáng, không quá xa vời, mà rất thật và gần gũi. Điều khiến cộng đồng mạng yêu thích hơn cả chính là cách cả hai luôn giữ được sự tự nhiên. Trong thời đại mà rất nhiều nghệ sĩ cố xây dựng hình tượng hoàn hảo, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại thu hút bởi cảm giác thoải mái. Có những khoảnh khắc Hứa Khải vô thức cúi đầu cười khi nghe ai đó nói chuyện. Có lúc Đàm Tùng Vận vừa đi vừa ôm ly nước và bật cười rất lớn vì một điều gì đó. Chính những chi tiết nhỏ ấy lại khiến hình ảnh của họ trở nên chân thật hơn rất nhiều. Nhiều chuyên gia thời trang sau đó cũng bắt đầu phân tích phong cách của hai người. Họ cho rằng điều đặc biệt không nằm ở việc mặc đồ đắt tiền hay chạy theo xu hướng mới nhất, mà nằm ở việc hiểu rõ bản thân phù hợp với điều gì. Hứa Khải thường chọn những gam màu trầm, kiểu dáng đơn giản nhưng tôn lên khí chất lạnh lùng rất riêng. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại yêu thích sự nhẹ nhàng và trẻ trung, giúp cô luôn giữ được cảm giác năng động dù đã hoạt động nhiều năm trong giới giải trí. Một điều thú vị là càng nhìn lâu, người ta càng nhận ra sức hút của cả hai không chỉ nằm ở ngoại hình. Nó đến từ thần thái và cách họ xuất hiện giữa đám đông. Có người đẹp vì lớp trang điểm hoàn hảo, nhưng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận lại đẹp vì cảm giác rất tự nhiên, giống như họ không cần cố gắng trở thành ai khác ngoài chính mình. Có lần trong một buổi ghi hình ngoài trời bất ngờ nổi gió khá mạnh, mái tóc của Đàm Tùng Vận bị thổi rối liên tục khiến cô bật cười không ngừng. Hứa Khải đứng bên cạnh cũng cười theo rồi vô thức quay sang nhìn cô trong vài giây rất lâu. Khoảnh khắc ấy được fan ghi lại và lan truyền khắp nơi. Không có gì quá đặc biệt, nhưng lại khiến rất nhiều người rung động vì cảm giác quá tự nhiên và ấm áp. Cộng đồng mạng sau đó bắt đầu gọi phong cách của hai người là vẻ đẹp của sự giản dị. Không cần những bộ đồ hàng hiệu lấp lánh, không cần tạo hình quá phức tạp, chỉ cần họ xuất hiện cùng nhau cũng đủ khiến mọi người chú ý. Điều này càng hiếm hơn trong giới giải trí nơi hình ảnh thường được xây dựng rất kỹ lưỡng. Nhiều fan lâu năm cho rằng lý do họ yêu thích Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chính là vì cảm giác dễ chịu mà hai người mang lại. Khi nhìn họ, người ta không cảm thấy khoảng cách quá lớn như với nhiều ngôi sao khác. Ngược lại, họ giống như những người rất thật, rất gần với cuộc sống thường ngày. Và chính điều đó lại tạo nên sức hút lâu dài. Có những đêm, chỉ một bức ảnh đời thường của hai người cũng đủ khiến mạng xã hội bùng nổ. Fan liên tục bình luận về cách Hứa Khải đứng cạnh Đàm Tùng Vận với ánh mắt dịu dàng hơn bình thường, thấy cách cô vô thức kéo tay áo khi cười. Những hành động nhỏ ấy không cần cố ý thể hiện tình cảm nhưng vẫn khiến cộng đồng mạng cảm nhận được sự đặc biệt giữa hai người. Nhiều năm sau,
Khi nhìn lại những hình ảnh giản dị ấy, fan vẫn cảm thấy rung động như lần đầu tiên. Họ nhớ những bộ đồ đời thường đơn giản, nhớ những lần hai người cùng xuất hiện với vẻ ngoài tự nhiên nhất và nhớ cảm giác rất nhẹ nhàng mà họ mang lại. Có những xu hướng thời trang rồi sẽ qua đi theo thời gian, nhưng vẻ đẹp đến từ sự chân thật lại luôn ở lại rất lâu trong lòng người khác. Điều đáng quý nhất ở Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có lẽ chính là việc họ chưa bao giờ cố gắng trở thành hình mẫu quá xa vời. Họ vẫn giữ được sự giản dị của mình giữa thế giới giải trí đầy hào nhoáng. Và chính điều ấy đã khiến cộng đồng mạng không chỉ yêu thích vẻ ngoài của họ mà còn yêu luôn cảm giác bình yên và chân thật mà họ mang lại mỗi lần xuất hiện. Càng về sau, cộng đồng mạng càng nhận ra rằng sức hút của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không nằm ở những khoảnh khắc được chuẩn bị quá hoàn hảo mà lại xuất hiện rõ nhất trong những giây phút rất bình thường. Có những hôm cả hai chỉ xuất hiện với áo khoác rộng, giày thể thao đơn giản và gần như không có phụ kiện nổi bật nào, nhưng hình ảnh ấy vẫn đủ khiến mạng xã hội xôn xao suốt nhiều giờ liền. Điều đó chứng minh rằng đôi khi khí chất của một con người mới là thứ khiến người khác nhớ mãi. Một trong những điều fan yêu thích nhất chính là cảm giác thật mà hai người mang lại. Trong rất nhiều bức ảnh được chụp lén tại hậu trường hay sân bay, Hứa Khải thường không nhìn thẳng vào máy ảnh mà chỉ lặng lẽ bước đi với vẻ mặt bình tĩnh. Chính dáng vẻ ấy lại tạo nên sức hút rất riêng. Anh mang kiểu khí chất lạnh nhưng không xa cách, điềm tĩnh nhưng không quá khó gần. Có những khoảnh khắc anh chỉ đơn giản đứng im nghe người khác nói chuyện, nhưng ánh mắt và thần thái vẫn khiến mọi người không thể rời mắt. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại giống như một làn gió nhẹ làm dịu đi mọi thứ xung quanh. Cô có kiểu năng lượng khiến người khác cảm thấy thoải mái ngay khi nhìn thấy. Những lúc cô cười lớn, vô thức kéo tay áo hay cúi đầu vì ngại ngùng đều mang lại cảm giác rất tự nhiên. Nhiều fan từng nói rằng chính sự giản dị ấy mới là điều khiến cô nổi bật giữa vô số mỹ nhân của giới giải trí. Có lần cả hai cùng tham gia một buổi ghi hình ngoài trời khá đơn giản, không có thảm đỏ lớn hay sân khấu hoành tráng, chỉ là một buổi quay trong không gian đời thường. Hứa Khải mặc áo len màu tối kết hợp quần dài đơn giản, còn Đàm Tùng Vận diện áo khoác trắng rộng cùng mái tóc buộc nhẹ phía sau. Nhưng chỉ vài bức ảnh hậu trường thôi cũng đủ khiến cộng đồng mạng bùng nổ. Người ta liên tục chia sẻ những khoảnh khắc hai người đứng cạnh nhau dưới ánh nắng chiều nhẹ, vì cảm giác mà họ mang lại quá giống một bộ phim thanh xuân dịu dàng. Đặc biệt, fan rất thích cách hai người giữ phong cách tự nhiên ngay cả khi đối diện với hàng trăm ống kính. Trong giới giải trí, rất nhiều nghệ sĩ luôn cố giữ hình ảnh hoàn hảo tuyệt đối trước công chúng. Nhưng với Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, đôi lúc chính những khoảnh khắc không hoàn hảo lại khiến họ đáng yêu hơn rất nhiều. Có lúc Hứa Khải bị gió làm tóc rối tung, có lúc Đàm Tùng Vận cười đến mức không giữ nổi biểu cảm. Nhưng thay vì mất đi sức hút, họ lại khiến người xem cảm thấy gần gũi hơn. Cộng đồng mạng từng bàn luận rất nhiều về khí chất đôi giữa hai người. Không phải kiểu cố tình mặc đồ giống nhau để tạo chủ đề, mà là cảm giác hài hòa tự nhiên mỗi khi xuất hiện cạnh nhau. Dù phong cách khác nhau, họ vẫn tạo nên một tổng thể cực kỳ dễ chịu. Hứa Khải giống như gam màu trầm mang lại cảm giác ổn định, còn Đàm Tùng Vận lại như ánh sáng nhẹ khiến mọi thứ xung quanh trở nên tươi sáng hơn. Chính sự đối lập ấy lại khiến họ càng nổi bật khi đứng cạnh nhau. Có những đêm, chỉ một đoạn video ngắn ghi lại cảnh hai người bước ra khỏi địa điểm ghi hình cũng đủ leo lên bảng tìm kiếm nóng. Trong video ấy, Đàm Tùng Vận vừa đi vừa cười nói rất vui vẻ, còn Hứa Khải thì đi chậm hơn một chút phía sau như vô thức chú ý đến cô. Không có hành động thân mật rõ ràng nào, nhưng cách họ xuất hiện cạnh nhau lại tạo nên cảm giác rất đặc biệt. Fan liên tục bình luận rằng đôi khi chính sự quan tâm âm thầm mới khiến người khác rung động nhất. Một điều khác khiến cộng đồng mạng yêu thích phong cách của hai người chính là sự thoải mái. Họ không tạo cảm giác áp lực phải luôn hoàn hảo. Khi nhìn hình ảnh của họ, người xem có cảm giác như đang nhìn thấy phiên bản đẹp nhất của sự đời thường. Điều đó khiến rất nhiều người trẻ bắt đầu yêu thích phong cách thời trang giản dị hơn. Không cần hàng hiệu đắt tiền, chỉ cần mặc thứ phù hợp với bản thân và giữ được thần thái tự nhiên cũng đủ tạo nên sức hút riêng. Nhiều blogger thời trang từng nhận xét rằng Hứa Khải có khả năng biến những bộ đồ đơn giản nhất trở nên cực kỳ nổi bật nhờ vóc dáng và khí chất của mình. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận lại khiến mọi phong cách trẻ trung trở nên đáng yêu hơn rất nhiều nhờ nguồn năng lượng tích cực mà cô mang theo. Khi hai người cùng xuất hiện, cảm giác ấy gần như được nhân đôi. Có lần fan vô tình bắt gặp cả hai trong một quán cà phê nhỏ. Họ ăn mặc cực kỳ đơn giản, gần như không ai nghĩ đó là hai ngôi sao nổi tiếng. Nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến những hình ảnh được chụp từ xa trở nên đặc biệt hơn. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận ôm ly nước nóng và cười rất tươi, còn Hứa Khải ngồi đối diện lặng lẽ nhìn cô với ánh mắt dịu dàng. Không cần tạo dáng, không cần sân khấu, chỉ một khung cảnh đời thường thôi cũng đủ khiến hàng triệu người rung động. Nhiều năm sau, khi fan nhìn lại những hình ảnh giản dị của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, điều còn đọng lại không phải là họ đã mặc món đồ gì hay xuất hiện ở đâu. Điều khiến người ta nhớ nhất chính là cảm giác mà hai người mang lại. Một cảm giác rất nhẹ nhàng, rất dễ chịu và đầy sức sống.
Giống như giữa thế giới luôn thay đổi quá nhanh, họ vẫn giữ được sự chân thật rất riêng của mình. Và có lẽ đó mới chính là lý do vì sao phong cách giản dị của hai người lại có thể làm dậy sóng cộng đồng mạng mạnh đến như vậy, không phải vì sự cầu kỳ hay hào nhoáng mà vì họ khiến người khác nhận ra rằng vẻ đẹp thật sự đôi khi lại nằm trong những điều đơn giản nhất.